Ở Nhật Bản đã từng xảy ra không ít những vụ án kinh hoàng, trong đó vụ án giết người hàng loạt bằng cách tẩm độc vào coca đã từng chấn động dư luận trong một thời gian dài. Điều đáng nói, sau cùng không ai biết được hung thủ là ai. Quay ngược thời gian vào 43 năm trước, khoảng 0 giờ sáng ngày 4 tháng 1 năm 1977, có 6 người vừa hoàn thành công việc và chuẩn bị trở về ký túc xá. Sau khi họ bước ra khỏi ga Shinagawa, Tokyo và đi bộ khoảng 200 mét thì một phát hiện đồng xu 10 yên nằm trên đất. Một cô gái trong 6 người đã nhanh chóng chạy lại nhặt đồng xu và chỉ muốn nói với mọi người rằng mình thật may mắn. Lúc này cô đã nhìn thấy một chai coca còn đóng nắp nguyên vẹn nằm trong bốt điện thoại gần đó. Cô bước đến và lấy chai coca này đưa cho một cậu em út trong nhóm và nói: "Tôi không thích uống coca, cậu uống đi." Cô gái này đã biết rằng hành động tử tế của mình đã vô tình, gián tiếp giết chết chàng trai trẻ này. Được biết, chàng trai trẻ 16 tuổi là học sinh trung học. Cậu là một nhân viên bán thời gian. Sau khi tan làm đã cùng các anh chị trở về nhà như mọi khi, được chị đồng nghiệp tặng chai coca. Chàng trai trẻ đã mang về ký túc xá và bỏ vào tủ lạnh. Khoảng 1 giờ sáng cậu chợt nhớ ra nên đã mở ra uống. Tuy nhiên, sau khi uống được vài ngụm, cậu bất ngờ phun ra vì phát hiện là nó có vị đắng, rất khó chịu và sau đó súc miệng. Khoảng 5 phút sau, cậu bất ngờ ngã xuống đất, cơ thể co giật và bất tỉnh. Những người trong phòng thấy vậy liền đưa cậu đến bệnh viện đa khoa Shinagawa để cấp cứu. Thật không may, vào 7 giờ sáng 30 sáng hôm sau, chàng trai này đã tử vong. Nhận thấy cái chết có nhiều sự bất thường, phía bệnh viện đã liên hệ với cảnh sát và để điều tra. Theo kết quả pháp y cho biết, có nhiều đốm hồng lớn được tìm thấy trên cơ thể chàng trai trẻ. Cuối cùng họ kết luận rằng chàng trai qua đời do ngộ độc natri cyanua. Từ đây họ tiến hành điều tra và phát hiện có chất natri cyanua trong phần nước còn lại dưới đáy chai coca, loại nước cuối cùng mà chàng trai uống. Chất độc cyanua có độc tính cao, chỉ cần một liều rất nhỏ có thể dẫn đến tử vong. Thời gian tử vong dao động từ vài giây đến vài phút, có tác dụng rất nhanh và khó cứu sống. Đến khoảng 8 giờ 15 phút sáng cùng ngày 4 tháng 1, chỉ sau 45 phút chàng trai trẻ tử vong, mọi người phát hiện một người đàn ông trung niên khác mặc đồ xám ngã xuống kế bên bốt điện thoại, nơi mà đồng nghiệp của chàng trai nhặt được chai coca vào tối hôm qua. Người đàn ông trung niên này sau đó đã đưa đến bệnh viện để cấp cứu nhưng cũng không thể qua khỏi. Sau khi cảnh sát kiểm tra để kết luận người này cũng tử vong do ngộ độc natri cyanua. Điều đáng nói, họ còn phát hiện dấu vết của chai coca cách nơi phát hiện người đàn ông bất tỉnh là 10 mét. Cuối cùng cảnh sát có thể kết luận rằng đây không phải là sự trùng hợp mà là có liên quan đến vụ giết người hàng loạt. Cảnh sát sau đó đã làm một cuộc điều tra để tìm dấu vân tay trên chai coca, nhưng đáng tiếc chỉ tìm thấy dấu vân tay của nạn nhân. Sau 2 vụ án, cảnh sát cho biết đây không phải là vụ án đơn giản mà vô cùng phức tạp, vì đây là tổ chức lực lượng đặc biệt gồm khoảng 200 người để tiến hành điều tra vụ việc. Đến khoảng 12 giờ 50 phút trưa cùng ngày 4 tháng 1, cảnh sát đã phát hiện một chai coca khác được đặt kế bên một bốt điện thoại trước một cửa hàng. Cách hiện trường của vụ án đầu tiên 600 mét, con trai 15 tuổi của chủ cửa hàng là người đã tìm thấy chai coca này đầu tiên, nhưng vì cậu có việc vội vàng ra ngoài nên để lại chưa kịp uống. Thật bất ngờ khi cậu quay về nhà đã nhìn thấy cảnh sát đang nói về chai coca có tẩm độc natri cyanua. Cậu thở vào nhẹ nhõm vì đã may mắn thoát chết. Theo điều tra của cảnh sát, nơi phát hiện ra 3 chai coca đều nằm giữa và gần ga Shinagawa. Cảnh sát phỏng đoán có 3 vụ đều do một người ra tay và số lượng nạn nhân hẳn muốn giết là không xác định. Một số giả thuyết đưa ra cho thấy chai coca đầu tiên được đặt vào khoảng từ 7 giờ đến 8 giờ ngày 3 tháng 1, chai thứ hai được đặt vào sáng sớm và kế tiếp là chai thứ ba được đặt trước giờ trưa. Mọi manh mối đối với cảnh sát đều rất là khó khăn khi họ không thể tìm được dấu vân tay trên chai coca và không thể khoanh vùng để tìm ra thủ phạm.
Ngoài ra, phía cảnh sát đã liên hệ với nhà sản xuất và xác định số series in trên nắp, nhưng cuối cùng họ chỉ biết được những chai Coca ấy được bán tại 10 cửa hàng ở phía bắc Shinagawa và không có một thông tin gì khác. Theo một số người dân thường chạy bộ sang khu vực này cho hay, vào khoảng tháng 11 năm 1976, họ từng nhìn thấy 6-7 nơi có xuất hiện của chai Coca, nhưng cứ sau 2-3 ngày thì chai Coca lại di chuyển sang một vị trí khác dễ nhìn hơn. Tuy nhiên, trong khoảng thời gian đó lại không có báo cáo về vụ đầu độc này cho đến xảy ra vụ việc đầu tiên vào ngày 4 tháng 1 năm 1977. Nhiều người đoán rằng hung thủ đang tiến hành thử nghiệm vị trí và muốn đặt ở nơi mà sẽ có nhiều người lấy đi nhất. Cảnh sát sau đó đã nhanh chóng chia sẻ thông tin lên truyền hình, báo chí để nhắc nhở người dân nâng cao cảnh giác, không nên nhặt chai Coca ngoài đường. Vụ án này từng chấn động ở Tokyo trong một thời gian và hầu như ai cũng rất là sợ. Sau hơn một tháng, vào khoảng 6 giờ 20 sáng ngày 13 tháng 2 năm 1977, một người đàn ông 39 tuổi sống ở Osaka đang đi trên đường đi làm về ghé vào một cửa hàng để mua thuốc lá thì bất ngờ nhìn thấy một chai Coca đặt bên cạnh bốt điện thoại. Sau khi uống một ngụm, người đàn ông này đã bất tỉnh và đưa vào bệnh viện cấp cứu. May mắn thay, người này đã được giải cứu kịp thời và được xuất viện vào ngày hôm sau. Tuy nhiên sau đó, người đàn ông này đã tự tử tại nhà mặc dù không để lại di thư. Nhưng trước khi chết, anh đã tự dằn vặt bản thân rằng đồng nghiệp của anh đã từng ngăn cản việc anh uống Coca sau khi biết chuyện ở Tokyo. Nhưng anh ta lại bỏ ngoài tai những lời nói đó và hành động theo ý mình. Vì quá xấu hổ nên anh quyết định quyên sinh để không phải đối mặt với xã hội. Sau khi cảnh sát vào cuộc điều tra thì họ phát hiện một số triệu chứng của người đàn ông này không hoàn toàn khớp với các triệu chứng ngộ độc natri cyanua. Tuy nhiên, cảnh sát sau đó cũng không tìm được bất kỳ bằng chứng nào khác để điều tra thêm. Khi hàng loạt vụ đầu độc Coca xảy ra, người dân Nhật Bản bị ám ảnh trong một thời gian dài, khiến họ không dám uống Coca bình thường vì sợ rằng mình sẽ bị đầu độc. Vào thời điểm đó, mọi người sợ uống Coca chai và để loại bỏ nỗi sợ này, nhà sản xuất đã thay đổi bao bì bằng cách sản xuất Coca lon. Bởi lẽ một khi Coca lon đã mở ra thì khó trở về trạng thái ban đầu. Cái vụ giết người hàng loạt bằng Coca ở Nhật Bản vào năm 1977 có thời gian truy tố hình sự là 15 năm. Nếu vụ án không thể giải quyết trong khoảng thời gian này thì ngay cả khi kẻ giết người đã được tìm thấy sau đó cũng không bị kết án. Thực vậy, đến ngày 4 tháng 1 năm 1992, vụ án này chính thức khép lại vì đã quá thời gian truy tố. Không ai biết được kẻ giết người thực sự là ai và vụ án đầu độc bằng Coca đã trở thành con số bí ẩn, không bao giờ có lời đáp. Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã chọn video này để xem. Nếu thấy hay nhớ ấn like và đăng ký kênh để ủng hộ An nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào một video gần nhất.